Chào mừng anh em đến với video review giày của Gazano. Nếu mà anh em nào đang đi giày Tây và đã từng đi giày Tây ở Việt Nam thì chắc hẳn đã một lần nghe đến Camina. Và nó là thương hiệu gì? Camina theo cái sự tìm hiểu của mình thì một trong những cái hãng giày thủ công cũng như là đóng giày Tây nổi tiếng nhất của Tây Ban Nha theo cái sự hiểu biết của mình. Còn anh em có những cái thương hiệu nào khác nổi tiếng hơn Camina thì có thể cho mình biết trong comment phía bên dưới nhé. Và cái thương hiệu này thì các bạn sẽ nhìn thấy cái phần logo ở đây nó khá là đẹp, khá là tinh tế, chữ Camina ở trên hộp màu đỏ đô. Thế những cái thương hiệu giày kiểu hoàng gia hay là cổ điển này thường người ta sẽ dùng cái màu đỏ đô này, giống như là màu của rượu vang ấy. Đấy. Camina Shoemaker Mallorca, chắc là đây là cái tỉnh hay là cái vùng mà chuyên đóng giày. Bên cạnh giày, hộp giày này thì các bạn sẽ nhìn thấy là Black Podcast Penny Loafer 10082. Đấy, Leather Sole, đây là đế da. Đấy, last của nó là Last Rain. Đấy, tên của cái last, cái form dáng này là Rain. Và cái size của nó là 6,5 UK, nó sẽ tương đương với 3940. Đấy, còn đây là mã code gì đó. Và đây là cái hình của cái đôi giày mà chúng ta nhìn ở bên ngoài, người ta in này để cho dễ để nhận biết. Và đây là một đôi giày Penny Loafer màu đen. Bên trong cái nắp hộp này chúng ta sẽ có một cái giấy màu đỏ khá là bắt mắt, rất là đẹp. Gần như là tôi đang được bóc tem cái đôi giày này vậy. Dashback màu đỏ, 2 chiếc rất là đẹp. Và tôi cũng đã từng mua đôi Camina đầu tiên vào năm 2016 và tôi cũng đã có cái cảm nhận này. Sướng, cầm đôi giày này sướng lắm các bạn ạ. Đúng là giày Tây chính hiệu. Wow, uầy, cái mùi nó bay ra từ cái hộp này đã cảm thấy nó phấn khích rồi các bạn ạ. Mình là một cái người rất là đam mê giày và đồ da, thế nên là cái mùi của những cái hộp này nó bay ra thật sự là rất cảm xúc. Thường không phải ai có cái điều kiện để mua những cái đôi giày mới từ châu Âu mang về. Thì đây là một cái đôi giày khá là formal theo cái sự hiểu biết của mình. Formal có nghĩa là gì? Formal có nghĩa là tính trang trọng. Penny chính là cái phần đai này. Và ở đây chúng ta có một cái khoét. Khi mà người ta sản xuất cái đôi giày penny đầu tiên ấy, là phần này là chúng ta sẽ đút được một cái đồng xu, gọi là đồng penny, đút vào đây để trẻ con nó đi mua kem, mua kẹo, mua vé xem phim, mua vé đi các cái khu công viên chơi. Đấy. Đây là một đôi gọi là Penny Apron Split Toe Loafer. Đấy, tên của nó như vậy. Và ở trong lòng giày các bạn nhìn này, đấy, người ta sẽ để một cái cây gỗ giống như là cái đũa. Đấy, để giữ cái phần form và gót của đôi giày này. Wow, cái giấy độ của nó cũng cứng đét luôn anh em ạ. Đây, anh em nhìn này, giấy độ nó rất cứng. Ngay lập tức khi mà tôi unbox một đôi giày thì cái điều đầu tiên tôi sẽ nhìn xuống là đế của đôi giày. Thơm quá. Người ta thuộc da bằng cái thảo mộc gì mà thơm đấy. Chắc chắn đây là thuộc da bằng thảo mộc rồi. Thế nên là nó sẽ có cái màu vàng ươm tự nhiên của da đã được dưỡng và đã được xử lý. Camina Shoemaker Mallorca. Đấy, Mallorca là vùng, Camina Shoemaker là nhà làm giày Camina. Và đây sẽ là line Goodyear Welted, được đóng chìm rất là sắc nét. Ở dưới này là size 6/1/2. Đấy. Và đôi giày này là đôi giày Goodyear, thế nên là các bạn sẽ nhìn thấy có một cái đường khâu đây này. Đấy. Đấy, và nó sẽ ở dưới cái lớp da, đây gọi là chỉ khâu rãnh lấp. Và trên đôi giày này rất là khác với những cái đôi giày thời trang mà mình đã review trước đây, là đó là những cái đôi bốt nó có đính 3 cái đinh ở đây, nhưng mà đinh đóng nằm ở trơ lơ ở phần mũi này chứ nó không nằm sát về cái viền của cái mũi này. Đây mới là đóng đinh để giúp cho cái gì, khi mà chúng ta đi, cái phần mũi giày này sẽ là quẹt xuống đầu tiên thì những cái đinh đồng này nó sẽ mòn trước
và nó sẽ giúp giữ lại cái miếng da này để làm cho giúp cho cái mũi giày này chúng ta không bị mòn quá mức. Đó. Cái cảm nhận đầu tiên khi mà tôi sờ vào những cái đôi giày của Tây Ban Nha hay là của Camina thì các bạn cảm thấy nó rất là chắc chắn luôn. Các bạn nghe thấy không? Chắc không? Đấy, rất là chắc. Form nó cứng đét luôn. Và các bạn bảo là ui, giày cứng này làm sao đi? Ui, đế cứng thế. Thôi, ra ngoài làm mấy đôi Quảng Châu 5 lít đi cho nó mềm, chứ đi những con này thì bằng trà tấn. Đi giày Tây đau lắm, không đi được đâu. Nhưng mà người ta bỏ đến 400 ơ để người ta đi mua những đôi giày này đấy anh em ạ. 400 ơ là rơi vào tầm khoảng 12 triệu, thuế phí nữa vào. Các bạn phải 14, 15 triệu. Người ta có tiền, người ta không phải tự nhiên người ta bỏ tiền ra người ta mua những cái sự đau đầu ấy đâu. Nhưng đây là cái cảm nhận đầu tiên khi mà các bạn cầm vào những đôi giày Tây. Nó rất là cứng. Nhưng cái điều gì khi mà bạn nhận được sau khoảng 2-3 tháng liên tục đi những đôi giày này? Đấy là một câu chuyện khác. Chúng ta sẽ đi trải nghiệm nó sau nhá. Ok. Rồi, bên trong làm giày thì các bạn sẽ nhìn thấy là ở đây chúng ta sẽ có tất cả những cái thông tin Camina, Shoemaker, Maloca, Goodyear, Welted. Đấy. Đấy, các bạn sẽ nhìn thấy là một cái dòng chữ là Genius, Authentic, Maloca, sau đó là Made in Spain, đấy, Tây Ban Nha. Và toàn bộ những cái phần lót ở phía trên này các bạn sẽ không nhìn thấy bất cứ đường chỉ nào. Sự khác biệt giữa một đôi giày đế cấu trúc Goodyear như đôi Camina này và một đôi giày đế Black như đôi Celine này. Mặc dù đôi Celine này sẽ có cái giá tiền nó đâu đó khoảng gấp đôi đến thậm chí là gấp 3 so với đôi giày Goodyear của Camina, nhưng về cấu trúc thì đôi giày này không bao giờ tốt bằng đôi giày của Camina này. Nó chỉ ăn nhau tiền thương hiệu thôi. Thì các bạn sẽ nhìn thấy bên trong lòng của cái đôi giày Celine này, các bạn sẽ nhìn thấy một cái đường chỉ khâu màu đen. Đấy, nó chạy ở phần mũi. Thì toàn bộ cái phần đường chỉ này ở dưới này nó sẽ khâu ở bên trong. Nhưng ở trong cái đôi giày Goodyear của Camina này thì toàn bộ những cái chỉ đó sẽ đi. Đây, toàn bộ cái đường viền chỉ nó sẽ đi lên trên này. Và nó sẽ rất là đẹp, rất là thẩm mỹ. Và các bạn sẽ không nghĩ đây là một cái đường chỉ đâu. Còn đôi giày này thì là cái phần da bê của con giày này rất là đẹp. Mình nói thật là rất là cảm xúc khi cầm vào những đôi giày Tây thực sự. Bởi vì là những cái nhà làm giày lâu năm lâu đời thì họ sẽ sử dụng những cái loại nguyên liệu, những cái loại da nó rất là tốt, nó rất là bền, có cái độ finish rất là cao. Nhưng nói thật là nếu mà anh em nào mà chưa sử dụng giày Tây bao giờ, đúng là giày Tây theo cả hai nghĩa luôn, là giày formal và đến từ những cái nước châu Âu, thì các bạn sẽ có một cái trải nghiệm nó không sướng lắm khi đi những đôi giày này, bởi vì nó rất là cứng. Đây, mình đẩy tay như này mà chúng ta không thể nào mà đẩy được cái mũi này nó cong lên. Và nếu mà các bạn sử dụng những cái đôi giày này thì các bạn sẽ phải có một cái trải nghiệm nó lớn hơn với những cái đôi giày của châu Âu. Những cái đôi giày formal các bạn sẽ phải ở trong những cái môi trường văn phòng, hoặc là bạn phải rất là thích giày thì bạn mới có thể chịu được những cái sự đau đớn, những cái bất tiện mà những đôi giày Tây thực sự nó mang lại. Nhưng đằng sau đấy, khi mà chúng ta đã đi break in, đã làm cho đôi giày này mềm mại ra rồi, thì những đôi giày này lại vô cùng thoải mái, vô cùng êm chân. Và toàn bộ đôi giày này được làm bằng da, thế nên là nó sẽ rất là hút mồ hôi, rất là hút mùi, làm cho bạn cảm thấy là đôi giày này gần như là hòa vào cái chân mình vậy. Và không bao giờ các bạn đi những cái đôi giày này mà bị một cái cảm giác rất là khó chịu, đó là hôi chân. Bạn tin tôi đi, nếu bạn đã là một người đi giày Tây thực thụ thì bạn biết rằng những đôi giày này có giá trị đến như thế nào. Toàn bộ cái giá của đôi giày này ít nhất phải 50-60% giá trị của những đôi giày này nằm ở nguyên liệu, nằm ở công của người thợ, nằm ở quy trình, nằm ở form mẫu, nằm ở hình dáng của đôi giày này. Và phần còn lại nằm ở marketing. Còn với những đôi giày hiệu các bạn đang mua ngoài kia của LV, Gucci, Hermes thì phần đa
giá trị của một đôi giày nằm trên kệ, nó nằm ở thương hiệu và nằm ở marketing. Và với những cái người chơi giày như mình thì những cái đôi giày đến từ những cái nhà như Shoemaker giống như Camina này thì luôn luôn là những cái món quà mà chúng ta sẽ phải khám phá nó rất là nhiều lần. Để mà khuyên các bạn, nếu mà các bạn muốn chơi giày thì các bạn nên mua từ những cái nhà làm giày có cái chữ Shoemaker này, thay vì những cái hãng kiểu như những cái hãng mà làm thời trang. Với những cái hãng mà là Shoemaker có nghĩa là họ là những cái nhà, những cái thương hiệu mà đi lên từ việc là đóng giày. Còn đại đa số 80-90% những cái thương hiệu bán giày ngoài kia họ chỉ là những cái trader, chỉ là những cái seller mà thôi. Họ mua hoặc là họ đặt đóng từ những cái nhà làm giày khác và họ sẽ bán những cái giày dưới thương hiệu của mình. Còn những cái nhà làm giày đến đúng chất ngày xưa thì họ sẽ đi lên từ nhà làm giày, sau đó họ tự tạo thương hiệu riêng và họ bán những cái sản phẩm dưới cái tên của họ. Thì đó là những cái trải nghiệm của mình về những đôi giày Tây thực sự. Và Camina là một cái thương hiệu mà mình phải nói là số tiền bạn bỏ ra rất xứng đáng so với những cái gì bạn sẽ nhận được. Và những đôi giày này để chăm sóc nó thì rất đơn giản. Hãy mua cho mình một đôi Sutri cùng size hoặc là nhỏ hơn size của đôi giày này. Ví dụ đây là đôi giày 6/1/2 thì các bạn có thể mua những đôi giày size 39, 38 tùy vào cái form last của đôi Sutri. Và đừng quên dưỡng da cho những đôi giày này. Nếu bạn có điều kiện thì hãy dưỡng phần đế của đôi giày này khoảng 1 tuần trước khi các bạn sử dụng, hoặc là các bạn mang đi dán đế. Thì đôi giày này sẽ là một cái chiến binh mà các bạn có thể cày kéo khoảng 5-7 năm nhé. Nếu mà bạn chưa biết cách chăm sóc những đôi giày Tây của mình hay những đôi giày đế da thực sự như này thì bạn có thể để lại ý kiến của mình trong phần bình luận phía bên dưới hoặc nhắn tin cho Gazano để biết cách chăm sóc và biết cách sử dụng những món đồ chăm sóc giày Tây chuyên nghiệp nhé.